chào cô. Dạ chào cô. Chào em. Chào chị. Dạ, mời cô ngồi. chị Rất vui được chào đón cô cùng với em đến với chương trình. Hôm nay chúng ta sẽ chia sẻ tất cả những cái buồn vui, những khúc mắc gì ha, đừng có ngại ngùng ngùng gì hết. Bây giờ cô giới thiệu về mình đi cô. Tôi tên là Hồ Thị Tranh, năm nay 56 tuổi. Còn đây là con dâu tôi. Dạ, em tên là Phan Thanh Mai, em 26 tuổi, hiện nội trợ thôi. Dạ. Cô có thể chia sẻ cái lần đầu tiên mà ấn tượng cô gặp con dâu tương lai của mình như thế nào? Thì nói chung là khi mình có con thì mình cũng rất là thương con. Rồi cũng như là mình cũng để cho con nó tự quyết định, thì tự nó chọn. Thì mình thì chỉ có góp ý thôi. Rồi khi mà nó dẫn một bé này về á, thì mình thấy nó cũng xinh xắn và nó cũng rất là vui vẻ. Rồi nói chung là nó cũng biết tôn trọng người lớn á. Thành ra mình cảm thấy cũng thích. Đó là ấn tượng đầu tiên đẹp. Cái ấn tượng đầu tiên của chị với mẹ chồng như thế nào? Lần đầu tiên mà về nhà mẹ chồng á là đi chung với một cái bạn mà học đại học á. Thì mình cũng biết là cái anh này nó đĩa mình rồi nè. Cho nên mình bị khớp. Lúc đó mình chưa có thương ảnh đâu, nhưng mà mình bị khớp. Cái mẹ mới mời ăn. Thì mấy đứa bạn của mình nó vô tư mà, nó ăn còn mình không dám ăn. Mình mắc cỡ. Nhưng mà trong cái quá trình giao tiếp á, thì thấy mẹ rất là hiền, phúc hậu lắm. Cho nên mình cũng thấy quý. Nhưng mà sau đó về những ngày đầu tiên làm dâu đó, nó có gặp trở ngại gì không cô? Thì nói đúng là con dâu tôi thì nó không có làm dâu. Tại vì nó ở thành phố á, rồi nó đi làm luôn. Thành ra cưới thì cũng rước dâu về. Rồi 2 ngày sau thì nó cũng quay trở về thành phố. Thành Nhưng ra cái hợp nhau giữa mẹ chồng nàng dâu như thế nào? con dâu tôi nó hợp tôi cái chỗ là nó biết dung dáng và chăm sóc cho gia đình. Chị thấy thích ở mẹ chồng mình điểm gì nhất? Nhiều cái thích lắm. Ví dụ như mẹ hiền nè, mẹ dễ thương nè, mẹ chiều con dâu nè. Mình thì ở thành phố, như mình có những cái nó hiện đại hơn. Nhưng mà khi mình về dưới quê đó thì mẹ cũng chịu thay đổi theo cái của mình. Chẳng hạn như mình nói mẹ nên thay đổi như vậy nó sẽ tốt hơn hay nó hiện đại hơn, thì mẹ cũng đồng ý thay đổi nữa. Cho nên là rất là thích. Với lại bà nội cưng cháu nội lắm. Mỗi lần mà bà nội lên Sài Gòn là sung sướng vô cùng. Vậy thì có những cái điểm nào mà chị chưa thích ở mẹ chồng không? Cái là vậy, mẹ chồng á hay nghĩ cho người khác á, lúc nào cũng sợ làm người khác buồn, sợ, chung là cứ sợ vậy đó. Cho nên là mẹ sống mẹ hay bị thiệt thòi lắm. Cho nên từ cái đó mình thấy mình cũng rất là thương mẹ. Còn một cái nữa là mẹ hay coi sách tử vi gì đó. Mẹ hay coi lắm. Cái mẹ coi cái năm đó mà không tốt, cái mẹ buồn, mẹ nói không được làm cái này, không được làm cái nọ. Giống như mẹ coi sách xong mẹ nói thằng Út á, 30 tuổi mới được lấy vợ, không cho lấy vợ sớm hơn. Tin gì đoan quá ha. Chắc cũng hơi. Cô thấy mình không hợp với con dâu điều gì? Cũng không có gì là không hợp. Tại vì mình là mẹ mà, thì mình cũng phải chỉ bảo con rồi hướng dẫn con nó làm đúng theo có khi ý của mình. Rồi ví dụ thay đổi theo ý của nó thì mình cũng muốn hòa đồng theo. Ví dụ như muốn mẹ chồng thay đổi theo, thích nghi theo cái của mình đó hả? Nhưng sao mình không nghĩ là mình phải thích nghi theo cái cách của mẹ chồng ở dưới quê? Có chứ. Em về quê là em theo cái kiểu của mẹ. Nhưng mà là chẳng hạn như hồi đó giờ mẹ ở nhà, mẹ ở trong vuông á, lo cho Út thôi à, mẹ không có ra ngoài nhiều. Thế là về bắt đầu dẫn mẹ đi cà phê, dẫn mẹ đi chơi chỗ này chỗ nọ để mẹ biết được nhiều chỗ hơn. Đó, tiếp nhận những cái mới. Vậy thì không biết là hai mẹ con có mâu thuẫn gì với nhau không? Những cái gì mà nó chưa hợp nhau lắm á. Hồi em có thai em bé đó, cái như là em bé đầu lòng, thì mình thì lúc đầu mà mình sẽ nghĩ mình sắm cái này cái nọ cái kia, mình tưởng tượng đủ thứ hết trơn á, lên mạng search rồi đi coi này nọ. Cái mình nói chắc mua cái áo đầm bầu này đẹp mặc để đi chơi vậy đó. Cái mẹ nói con có nhiều cái đầm mà phơm rộng rồi, tại đợt đó là model phơm rộng á. Cái là mẹ nói thôi đừng mua nữa, mặc cái đó cho tiết kiệm. Tuồn vì tôi cảm xúc rồi cũng thôi không mua. Thì mình biết mẹ cũng muốn tiết kiệm cho mình vậy đó. Tới lúc tôi mua đồ cho em bé, em thì thích mua nhiều mà mẹ thì mua ít.
cái mẹ mua mỗi thứ 4 món, cái về suy nghĩ hoài mẹ mua ít quá con giặt không kịp, sao nó khô mà em bé mặc. Cái tự nhiên lúc đó mình có bé mà, cái mình đầu óc mình tự nhiên nó cứ suy nghĩ vậy đó. Cái em kiểm chứng được một vấn đề là khi em sanh con em ra rồi, em nhìn nó trời ơi nó y bà nội. Trời ơi, là sao chị? Nó sao y đẳng chánh, nó giống rặt bà nội luôn. Có nghĩa là người ta nói là khi có thai mà mình nghĩ về một người nào đó nhiều quá là em bé nó sẽ giống. Em kiểm chứng đúng luôn, y luôn. Cô có bi đó hả? Dạ, sao y đẳng chánh. Có bao giờ cô giận con dâu mình điều gì chưa? Thì nói đúng là tại vì sanh em bé ra, nhiều khi em bé thì nó ngày nó lớn nhanh á, thành ra tôi nói con là thôi con sắm cũng ít ít đi, nó lớn tới đâu thì mình sắm tới đó, có khi sắm nhiều quá về cũng bỏ, thì mình chỉ nhắc vậy thôi, có khi thì nó không hài lòng thì nó phải buồn vậy thôi. Buồn hả? Rồi Em không giờ- có buồn, em không có buồn, nhưng mà tuột cảm xúc chút xíu rồi thôi. Nhưng có cái này nè, đôi khi mẹ con không ở chung nhau đó thì thấy cái chuyện này nó nhỏ, nhưng nếu ở chung nhau á, chẳng hạn mình ở chung nhau thì cái chuyện này càng ngày nếu mà không á thì nó sinh ra là từ từ nó lớn lên, đúng không cô? Dạ. Tại vì mẹ nghĩ là thôi ở xa quá nói chứ thử ở gần đi, điều này chắc chắn nó sẽ gây ra mâu thuẫn giận hờn giữa mẹ con. Em với mẹ thì nói chuyện điện thoại hoài à, có nghĩa là mình có cái chuyện nó xảy ra như vậy thôi rồi cũng bỏ qua chứ không có để bụng, cho nên là nói chuyện điện thoại nhiều tới mức á mà bắt ông xã là phải đăng ký cái gói cước mà 1.000 phút để nói cho sướng, ngày nào cũng gọi cho mẹ hết. Ủa cô ơi, cho con hỏi tí là khi mà chị sinh em bé thì cô có chăm sóc không cô? Thì nói đúng là mình cũng ở xa, rồi khi nó sanh á, thì mình chỉ nuôi trong 1 tháng nè, rồi ngoài tháng thì mình chỉ đi tới đi lui á, rồi nó thì nó muốn mình ở trực tiếp với nó luôn, mà mình bị ở nhà có đứa em á, rồi phải đưa rước nó đi học, thành ra có khi đi tới đi lui rồi nó làm như nó cũng hơi buồn, lúc nào nó cũng muốn mình ở sát cánh nó. Thương mẹ chồng lắm, lúc nào cũng muốn mẹ chồng ở, tại vì mẹ chồng ở là mẹ chồng lo hết trơn à, thương lắm. Trời ơi thương quá. Là để được mẹ chồng lo Được đó. mẹ chồng lo giữ con giùm, nấu nướng giùm, đúng không? Mấy cô dâu hiện đại này khôn lắm. Không có đâu. Thật ra là em có mẹ chồng như mẹ ruột vậy đó, cho nên là cái gì cũng tâm sự, mà tâm sự nhiều tới mức ông xã ổng complain, ổng phàn nàn luôn. Đó, nói thân gì mà thân dữ gì không biết nữa. Con nói thiệt cô nha, nói thiệt nha, con dâu đừng giấu nha, con dâu cô có tật xấu gì không? Nó trẻ con lắm, ăn hàng dữ lắm, nhiều khi Ăn khi nó hàng mang hả? thai nó ăn đủ thứ hết rồi, trong nhà cơm rồi nó không ăn, phải ăn bên ngoài. Mẹ nấu cơm không ngon thì sao không ăn? Chắc là cái nết em ăn hàng quá. Ngại quá. Thường á thì mẹ chồng nàng dâu lên đây đôi khi cũng ngại tố nhau. Đúng rồi. Mẹ chồng cũng có thể nói, nhưng mà thế nãy nhìn qua con thì cũng có, nhưng mà không nhớ ngại nói không. Con dâu cũng vậy. Thôi bây giờ mình tự khai đi. Thật sự nói thật lòng đi, em có những khuyết điểm gì với mẹ của em hay không? Em nghĩ là nhiều lắm. Có thể là trong cuộc sống á, thì cái suy nghĩ của em sống ở trên này nhỏ lớn á, nó khác, rồi mẹ dưới mẹ khác. Nhiều khi mình nói cái quan điểm của mình có thể là nó không đúng với cái ý của mẹ, nhưng mà mẹ là mẹ mà, mẹ bao dung, mẹ bỏ qua hết cho con thôi. Anh nghĩ rằng á là giữa ở thành phố với là quê á, nó cũng khá khác biệt về ẩm thực đó. Mình có cái chuyện gì mà nó không hợp về ăn uống giữa chồng nàng dâu không? Về quê thì chỉ có là ăn ngọt nhiều quá thôi. Có khi nào em nấu cách ở thành phố cho mẹ chồng ăn không? Dạ có chứ. Mẹ cũng ráng mẹ ăn cho em vui. Ủa ráng ăn là sao chị? Có thể là không hợp khẩu vị với mẹ, nhưng mà mẹ cũng thương mình là xuống bếp nấu, cho nên là mẹ cũng ăn. Còn đa số á, thì đám tiệc á, thì ba mẹ chồng em có 2 cái nhà hàng ở dưới Mỹ Tho đó, chứ là đem đồ ngoài tiệm về, cho nên là việc làm dâu của em nó cũng nhàn lắm. Nhẹ nhàng đúng Em không? chỉ rửa chén thôi à. Chính ra anh nghĩ rằng á là những cái chuyện mâu thuẫn không có, những cái chuyện nó nhỏ nhỏ thì nãy giờ kể nó nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà nếu nó tích tụ lâu năm, từ năm này qua năm khác á, mình không giải quyết, mình không nói trong ngày hôm nay á, thì đôi khi nó nặng nề hơn nữa, rồi khi nó bùng nổ rất là mệt á. Có chuyện chắc chắn là vợ chồng cũng sẽ lúc mà gọi là xôn xao, có không? Ngày nào cũng có hết trơn, không có ăn cơm ngon. Rồi có làm ảnh hưởng tới mẹ chồng không? Có gì em cũng mét mẹ hết trơn. Lúc mẹ bên đứa này, lúc mẹ bên đứa kia, đứa nào đúng mẹ bên à. Cô có thể kể câu chuyện nào mà giữa hai anh chị làm ảnh hưởng tới cô không cô? Nói đúng là tụi nó thì nó cãi với nhau thì cũng giống như giỡn vậy á.
Có những lúc nó giỡn với nhau mà tôi cứ tưởng là thiệt. Giỡn nhau nói cái này của tao mày không được lấy. Cái nghe giận quá, tụi con không được nói câu đó nha. Tại vì ba với mẹ sống nay mấy chục năm rồi, dù giận cho mấy cũng không bao giờ nói câu đó. Rồi nó nói tụi con giỡn mà mẹ. Cái nói bây giờ tụi con giỡn nhưng mai mốt đâu. Rồi tụi con gây với nhau rồi cái câu chuyện đó con nhớ con xuất phát ra sao. Thành ra thì tôi cũng rậy đó. Rồi hai người thì cũng ít mâu thuẫn quá. Để mình nghe chồng của em có nhận ra cái mâu thuẫn nào giữa hai mẹ chồng nàng dâu không? Xin mời. Nhiều khi là do cũng có một số cái bất đồng, nhiều khi cũng có làm mình khó xử. Ví dụ như hồi lúc mà vợ mang bầu đứa đầu tiên đi, thì nói chung là cái tâm trạng nó rất là gọi là phấn khởi, háo hức, cái gì cũng muốn làm hết. Đồ thì cũng muốn mua đồ đầm bầu cho đẹp, rồi muốn mua thiệt là nhiều đồ cho con. Nhưng mà mẹ mình thì lại nói là con nít thì nó lớn nhanh mà, nếu như mà mua nhiều đồ như thì mốt cũng bỏ vô tủ hết thôi chứ đâu có xài gì nữa đâu. Rồi còn đầm bầu thì đâu có cần phải mua chi đẹp, tại vì mua nhiều thì mốt sinh xong thì mình cũng đâu có mặc nữa. Nói chung là người mẹ thì nó muốn là tiết kiệm, còn mình còn vợ thì nhiều khi là mới sinh á, thì cái tâm trạng nó khác, nó háo hức á, chứ nó không có nghĩ đến chuyện tiết kiệm nữa. Cho nên lúc đó mình cũng khó xử, không biết phải giải quyết làm sao. Như mình thì nhà ở thành phố, mình sống thành phố nhỏ lớn rồi, mẹ thì dưới quê. Thì người thành phố như vợ mình thì ở thành phố, nhưng mà nghe nói về quê thích lắm. Về quê thường về quê hoài à. Nhưng mà ở dưới quê nhiều khi là đám giỗ, đám quải nó nhiều. Rồi cứ mỗi lần về cứ nghĩ tới chuyện dọn dẹp, rửa chén không là thấy cũng nhức đầu rồi. Nghe thấy sợ rồi, nhưng mà cũng phải ráng rửa, mình cũng phải khuyên bảo vợ thôi. Ráng phụ giúp mẹ em. Rồi mốt có gì mẹ lên mẹ coi cháu nội giùm cho. Rồi thôi cũng ráng chứ sao giờ. Rửa chén nhiều quá cũng ngán đúng không? Thì em nhiệm vụ em là rửa chén thôi đó, nấu là không phải nấu rồi. Có đợt bà ngoại chồng em còn sống á, hồi đó chưa cưới, cái bà ngoại kêu, ở đó ghẹo bà ngoại kêu vợ hai rửa chén. Mà trước mặt em là 3-4 cái cần xé vậy nè. Em rửa xong á, em chất chén vô cần xé xong, em đứng lên không nổi. Cái bà ngoại kêu vợ hai bưng để vô bếp. Em bưng cái cần xé vậy nè. Mà em tưởng là em luyện luôn á, em chịu không nổi. Có một bí mật nào đó mà hôm nay mình mới chưa định nói với con không? Thì giờ mình cũng mong ước sao mà con dâu mình nó biết thể hiện là làm con, rồi làm cha, làm mẹ, làm vợ, làm mẹ. Rồi nó có một đứa em thì nó phải thể hiện là làm chị cả trong gia đình. Rồi nó có thể giúp cho cái đại gia đình được hòa thuận. Chà, cái này gia cũng lớn đó được nha, chứ hạnh không phải phúc. nhỏ đâu nha. Dâu đứt tôm đó. Đứt tôm đó. Vậy thì phải lo cho em trai út này kia làm sao đó. Dạ. Em có tính chuyện đó chưa? Em thì con một, cho nên em không có anh em gì hết. Cho nên em rất là thương thằng út. Mà em thương nó bằng cái cách là em rầy nó không à. Tại vì ba mẹ cưng á, ba mẹ ở nhà với ba mẹ nó không nghe. Nhưng mà em về em rầy nó, em bắt nó làm này kia, nó thay đổi thì nó cũng có. Qua cái câu chuyện mẹ mong muốn thì hình như là trong sâu thẳm của mẹ cũng mong muốn em hướng đến những cái điều mà nãy mẹ em nói đó. Mặc dù ở xa nhưng vẫn luôn luôn thể hiện. Hồi nãy cô nói thể hiện đúng không cô? Thể hiện tất cả những điều đó cho mẹ thấy, cho em thấy. Chứ đôi khi nhiều khi mẹ không nói nhưng mà để trong lòng đó. Em thấy sao? Em không biết, em nghĩ là có, nhưng mà chắc nó chưa đủ để mẹ cảm nhận được là em làm mọi chuyện bằng cái tấm lòng của em. Thì em sẽ rút kinh nghiệm, sẽ thể hiện nhiều hơn để cho mẹ thấy nữa. Mẹ muốn thể hiện cho rõ hơn. Dạ. Đôi khi mình để ý lâu lâu Sài Gòn về rồi cái mình không rửa chén đi qua lại, không thể hiện với ai hết. Thì cái này đôi khi mẹ cũng buồn ha. Để xem chồng em sẽ mong muốn cái sự thay đổi gì ha. Mẹ thì nhiều khi là cũng lo lắng cho con á, nên nhiều khi cũng coi sách, coi sọ, coi số tùm lum hết á, để mà coi ngày tháng vậy đó. Nhưng mà nhiều khi cái thông tin nó cũng hơi nhiễu loạn nên là mẹ cũng bối rối, mẹ cũng lo lắng. Cho nên cũng muốn khuyên bảo mẹ là bớt coi số, coi thầy gì đi, tập trung chăm cháu nội, là cái gì cũng qua hết à.
Còn về vợ á thì vợ cũng ví dụ như mẹ dạy bảo gì á thì cố gắng nghe và làm theo. Cái mình muốn vợ thay đổi đó là nhiều khi vợ đừng có háo hức hăm hở chủ động liên lạc với mẹ quá, phải để cho chồng có thời gian mà liên lạc với mẹ chứ. Vợ cứ gọi điện thoại cho mẹ riết thì chồng không có thời gian nói chuyện với mẹ riết thì mẹ tưởng chồng quên mẹ luôn á. Thì cả mẹ với lại vợ rất là thân thiết với nhau, cho nên mình cũng hy vọng là trong tương lai là hai mẹ con vẫn cứ thân thiết như vậy đi. Có ý kiến quan điểm gì đó thì cứ góp ý bổ sung rồi lắng nghe lẫn nhau để cho cái cuộc sống gia đình nó càng ngày nó càng hạnh phúc hơn. Trong cái câu chuyện này thì nó có một vấn đề đó là cô, là cái chuyện mình hơi mê tín dị đoan quá, thì có khi nào nó ảnh hưởng đến cuộc sống của vợ chồng con em không? Giống như bà nội thương cháu á, cái bà nội nói phải sanh vô cái tháng này mới cháu nó mới tốt, như là có thể là cái vận mạng nó tốt, nhưng mà nhiều khi cái đó mình đâu có quyết định được. Nhiều khi có người á là cũng coi ngày coi tháng gì đó, tới ngày đó chưa sinh cũng đem đi mổ luôn đó. Thiệt mà. Nói chung là tôi cũng không có phải mê tín lắm. Dạ. Nhưng mà mình cũng muốn ví dụ như sanh một đứa con ra thì cái năm đó vào cái mùa đó thì đứa con nó tốt đẹp hơn, thì mình muốn cho cháu mình nó được sung sướng vậy, được tốt vậy thôi, chứ còn không phải là mê tín bắt buộc là phải sanh tới ngày đó tháng đó, không có. Dạ. Thôi nói vậy thì cũng rất là nhẹ nhàng ha. Hai mẹ con cũng ở xa nhau mà thì nó cũng có một vài cái điều nhỏ thôi, nhưng mong rằng những cái điều nhỏ đó mình phải chú ý. Nếu mà không chú ý mình cứ ôi sao nhỏ mà nhỏ nó thành lớn thì cũng mệt lắm ha. Cảm ơn cô rất nhiều về cuộc trò chuyện ngày hôm nay. Chúc cho mẹ chồng và nàng dâu mãi mãi yêu thương nhau, mãi mãi không bao giờ có những cái mâu thuẫn nào, xung đột hay là cái ủng khúc nào xung quanh gia đình cả. Cũng muốn nói với mẹ là con sẽ tiếp thu những cái góp ý của mẹ, rồi con sẽ cố gắng thay đổi. Muốn nói nữa là con rất là thương mẹ. Mẹ cũng muốn nói gì con dâu nói đi. Mẹ thì lúc nào cũng coi con như là con gái vậy. Đây là kỷ niệm của chương trình. Chúc cho cô và hai em hạnh phúc và bình yên, thành công trong cuộc sống. Dạ. Ngoài kỷ niệm từ chương trình cũng có phần quà dành tặng cho cô, đó là thực phẩm chức năng Natro Enzyme ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Còn đây là phần quà dành cho chị Natrogen giải độc gan và tăng cường chức năng gan. Có lẽ rằng qua hai câu chuyện ngày hôm nay mẹ chồng nàng dâu, quý vị cũng cảm nhận đâu đó có mình ở trong đó. Và qua câu chuyện đó chúng ta rút được gì cho trong cuộc sống để có thể mẹ chồng nàng dâu kết chặt nhau hơn như mẹ ruột và con ruột nha. Quý vị có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV quý vị nha. Xin cảm ơn nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus đã đồng hành cùng chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Hẹn gặp lại quý vị vào thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào.